COVID-19 hôm nay, gần 28.000 ca ra viện, số mắc mới giảm sâu. Ngày 4 tháng 10, diễn biến dịch COVID-19 có nhiều tín hiệu mừng, khi mà số ca ra viện đạt gần 28.000, số ca mắc mới giảm sâu. Với 5.383 ca bệnh trên cả nước, các điểm nóng thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương đang hạ nhiệt. Tính từ 17 giờ ngày 3 tháng 10 đến 17 giờ ngày 4 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 5.383 ca nhiễm mới. Trong đó 1 ca nhập cảnh và 5.382 ca ghi nhận trong nước, tăng 15 ca so với ngày trước đó tại 37 tỉnh, thành phố. Có 2.690 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 2.490, Bình Dương, 1.210, Đồng Nai, 701, An Giang, 222, Sóc Trăng, 118, Long An, 90, Kiên Giang, 69, Khánh Hòa, 53, Tiền Giang, 52, Bình Thuận, 48, Cà Mau, 36, Hà Nam, 36, Đồng Tháp, 33, Cần Thơ, 27, Bà Rịa, Vũng Tàu, 25, Tây Ninh, 20, Quảng Bình, 18, Quảng Ngãi, 17, Bình Định, 14, Ninh Thuận, 12, Bến Tre, 12, Trà Vinh, 10, Nghệ An, 10, Quảng Trị, 9, Bạc Liêu, 9, Hà Nội, 8, Đắk Nông, 8, Vĩnh Long, 7, Phú Yên, 5, Nam Định, 3, Thanh Hóa, 2, Bắc Ninh, 2, Phú Thọ, 2, Bắc Giang, 1, Đà Nẵng, 1, Hải Dương, 1, Gia Lai, 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 6.835 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 813.961 ca nhiễm, đứng thứ 43 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.269 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 809.375 ca, trong đó có 716.301 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 12 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình, Lạng Sơn, Lào Cai. Có 7 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Nam Định, Ninh Bình, Bắc Ninh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: thành phố Hồ Chí Minh 400.003, Bình Dương 216.853, Đồng Nai 51.364, Long An 32.857, Tiền Giang 14.172. Về tình hình điều trị, trong ngày có 27.683 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 721.480 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.144 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.061, thở oxy dòng cao HFNC 1.042, thở máy không xâm lấn 163, thở máy xâm lấn 854, ECMO 24. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 130 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 93, Bình Dương 20, Long An 5, Đồng Nai 5, An Giang 3, Cà Mau 1, Vĩnh Long 1, Đà Nẵng 1, Tiền Giang 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 149 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 19.845 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 135 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 3 tháng 10 có 859.182 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 45.496.123 liều, trong đó tiêm một mũi là 34.622.194 liều, tiêm mũi 2 là 10.873.929 liều. Liên quan chùm ca bệnh tại Bệnh viện Việt Đức, đến nay xác định có 41 ca mắc liên quan, trong đó thành phố Hà Nội 33, Nam Định 4, Hà Tĩnh 2, Hưng Yên 1, Hải Dương 1. Trong đó có 18 trường hợp là người nhà bệnh nhân, 17 trường hợp là bệnh nhân, 5 trường hợp là nhân viên làm việc tại bệnh viện và 1 trường hợp khác lây nhiễm liên quan. Trong thời gian qua, Cơ quan Y tế thành phố Hà Nội đã lấy 16.850 mẫu xét nghiệm, trong đó 15.478 mẫu có kết quả, 33 mẫu dương tính, còn lại đang chờ kết quả để giải tỏa và làm sạch bệnh viện. Bệnh viện Việt Đức dự kiến phối hợp cùng các cơ quan liên quan để chuyển bệnh nhân đến điều trị tiếp tục tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Thanh Nhàn và Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.